Chào mừng tất cả các ngươi đến với trò chơi của ta. Hiện tại, các ngươi đang bị khóa trong một căn phòng kín cùng với những cái bẫy không thể ngờ tới. Chỉ có một cách để thoát ra. Hãy tìm kiếm dấu hiệu của sự sống, giải mã để có lối thoát. Nên nhớ, chúng ta có cài gián điệp. Hãy cẩn trọng khi chọn người tin cậy. Việc sống hay chết phụ thuộc vào các ngươi. Chúc may mắn. Tia, mời các ngươi đến đây và lắng nghe cho rõ. Mà để ta nói nhỏ, trò chơi này cũng nguy. Phải suy luận thật kỹ, mau giải mã nhanh đi. Ok, listen to me. Những công thức mà ta sắp nói đều sẽ rất quan trọng. Đã hàm số là 0. Đã hàm số fx. C là f phải nhân với c. Đã hàm của x bằng 1. Đã hàm c chính là c. Đã hàm x mũ n sẽ bằng nx. Mũ n trừ 1. X đảo lại còn đảo hàm thì đã trừ 1 phần x bình phương. Căn x thì bằng gì đây? Là 1/2 căn x. Easy. Ơi, sin thì là cos. Có là chữ sin. Đã có chữ cos không để thiếu. Tan thêm ô câu tàn. Tan bằng một chiếc cos bình. Câu tan bằng trừ 1 phần sin bình. Đại hàm của hàm số đơn giản chỉ là đại hàm cơ bản nhân u phẩy. Đại hàm của u cộng trừ v là u phẩy cộng trừ v phẩy. Đại hàm của tích uv là đại hàm trước nhân sau cộng đại hàm sau nhân trước. Đại hàm đơn u chia v sẽ bằng đại hàm tử nhân mẫu trừ đại hàm mẫu nhân tử, tất cả chia mẫu bình phương.